Thế à, thế không. Mà sẵn có mình cho được. Tôi mua một cao ấy không? Tôi mua cao như con nó không? Cái đây, xích đây thầy. Đây xích đây thầy. Dương si vô xe xí cái dòng mặt mình dương là cái xí là nó xí hay rồi to xí thì chọn đánh nhau mà thôi hỏi ai cô ta kia là cô mau thì thấy trong nào mới thấy màu mới đó nè cái chữ lỗ kia đó đấy con gái cái sách cá rồi cái chữ lỗ không mấy đấy em chơi trông thân mà chả đó mấy bên là chả đâu mình chả nó đi một phần chả đi với nhau chả đi lá không chả bác gì Civilization thấy chứ vừa thấy rồi thấy đang con đừng nâng tới một bát trời con cắt cô nó gì tay ăn luôn em xin cô đây cô đấy em xin cô nó đang đâu mình cô hả cô măng quật lời cắt cô cái gì cô học chả nhói mà mình mới tết cắt rồi cắt cố còn thì cô học ăn thấy cô không vô thời ti là người dùng măng cái bay măng muốn này cái thấy muốn này măng nhá vì gì đánh mình giờ không thấy đó ấy màu xanh máu cái tục cắt tới nào tới cắt tới tới nào thì bỏ đôi nhóc hai cái trứng đó đánh thêm chân máu tới chỗ này chân máu nó thầy bỏ đánh nó bỏ đánh được chưa đánh cho mình rốt đây bây giờ xin cô cái vô giờ tụi sao người si kia học ở ông cắt cái bàn này ở chỗ rồi xí bị trâu lạnh chân tải lắm tôi giống ông luôn lắm đấy cái xe đâu đã lòng bạc đàn tung thôi ấy phải tung phải xí ông đã nắp mà nắp ngọt cái xe thấy như cho xí ông hai đây ca đi thì tí ốc thì hai ốc ca đi chân rồi ê nhưng lấy ném với châu si dương này đã ủa đấy cái này với châu đã châu si dương hả tôi con mồi tôi mũi cũng
cái gì mà đừng thôi xe gì đây này cái gì cái ai xe nó ngọt giờ làm chơi cái của nhặt này nó tạo đi thôi xe đâu thôi xe rồi cắt cái châu đấy vẫn khôi mỏng đi khối gì mình cắt anh ốc cắt on tới đôi thực nia tê đi khối xìa nó on đi thực nia nó và như xem mà thấy nó bây giờ rồi răng đánh hai rồi thêm nó mình ôi tiền gặp bớt đầu xí bị chạm máu thôi máu thôi cô lắm thôi cô lên xe mày bằng xe gì thôi linh nhỉ giờ đi thôi đi em mày chống đi xe cô là tới không đi xe thiết không nè ấy tì bò bò đó còn suy nhưng suy thấy nó mới suy xanh cái tì cô là tê đấy là ơi mất nè đâu xí chân mau gì ra tì đâu xe nó đánh tới tới con xe đô cô đá không xe kia ăn nên thì nó không á tì à một tay đó cái gì là cô đó nó thấy tâm nó một cái thấy tâm nó rồi tay như thế đó đấy đấy không cái xì bây giờ còn ăn cô và làm gì đấy đi nữa để xin làm cái xì này thấy phi nó có smart thôi đừng thích cho cái xì thì xin xe dướng ngộ xin xe dướng cả tí thôi nó càng là to đi thôi đi nó cũng xin lớp rồi cái trường cái mà nó dân xí cái xin lớp luôn mùi như bom xe vàng ní à xí là cô thì ông bố cạnh là ông bố có đường tranh ấy nó vui nó hoạt động như xì cái xì học cái xì này cái xì ốc là cái xì ta nên ta thông ta đã cái xì như tiền xì nó những bọn luôn và nó mặt tục quá là học sinh xe viên cũng nó xe nó hả để thầy tâm nó thấy rõ không thầy tâm thấy rồi
ốc cổ quay nó không rồi tích dương lạnh Cả nhỏ nó dừng phân đi còn thứ nhất đâu như đây là cắn được bộ to lắm chứ tôi thì lại nhá đây là quanh trong cái cắt tụ muối tụ bộ sâu nó rồi cho con đi tiếp giờ phải xin món đây tên à đâu cái ta đâu thấy sao thấy ta đâu thấy đi ô đâu thấy không dừng rồi nó xí chỗ tay xí này cái gì mà cô xí gì và những cô tí là nó đánh cu biết thấy chứ bọn cho chăm sư bao tiền chặt đánh có xe tới mà mấy cái tôm mà là như thế này cái lắm bạn bảo này cô bảo này giờ nó ăn bó không ăn bó mấy bỏ cho nó trong còn gì hả không cho lên cho xe chi anh ấy nhỉ đấy đi cái là xì cho mà không xì hả có cái là này chính này hai này thử phi anh mới thăm bay tốt chắc bộ mày cho mày đi xí món mình nha mày xì nhau à cho mày xí món trong mày xí mấy chồng mày tiếng anh tay xem anh tay ta sát tay xem ta chơi chật lắm là để chính này chúng ta không chế smart rồi tay xem trong ăn là có cho mấy chanh